duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ, trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng xoay. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho đứa em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh năm đêm năm mơ ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Yêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu đón em về làm dâu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Giang nhét sắp sân không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu, yêu em khi còn thơ yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm.
chị bé ơi em đừng đi đâu, mình nên mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tao mày cô dính ai tiền tao sẽ lo. Hồi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trên đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi vì không có đành lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba vô đi khắp thế gian này chơi, em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Có hai bàn tay trước giờ anh chưa nắm may, em cũng như tình đầu vì giàu anh thương em quá. Hai ba vô anh muốn sống bên cạnh em, vui hết hôm nay nhạc bập bùng ngày mai vui tiếng. Đón em về quê sẽ ăn được nhiều món ngon, trái đất không ngừng quay tròn thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Cho nó hư thân em ơi, phải chăng cuộc đời này còn dài mà chưa lấy chồng, nghe lời anh suy nghĩ đi người ơi. Xanh xanh trên bầu trời ta hát ca muôn lời, vậy làm dâu chứ đâu cần gì để mà giàu to. Ba má anh đã kêu anh mày cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đó tao xin rước dâu đi về quê, pháo hoa đón đưa người thương. Đâu ai biết đâu duyên tơ hồng lại thầm mặn nồng. Hai ba vô không cần lo lắng, vất vả bao năm nhưng
còn ăn no chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Nhà một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Hiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh no chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình lại xích gần nhau. Thùng gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh no chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Tây quê hương ai về ai nhớ ai thương. Vừa qua Long An chơ đào hương lúa còn dương. Tiền Giang Mỹ Tho Cái Bè Gò Công Tân Phước. Rạch Miễu xây cầu đường về Bến Tre gần hơn. Đường đi Vĩnh Long không còn những chuyến phà xưa. Xe ta bon bon trên cầu Mỹ Thuận gió đưa. Trà Vinh trà cuốn đón chào mời nhau bánh tét. Sa đéc sang người yêu dấu tháp mười Tràm Chim. Ghé bến Ninh Kiều qua cầu Cần Thơ. Nối vui đôi bờ sông Hậu Giang. Sông trăng đón chờ nghe lời rao. Cô nàng ban bánh ngon mua giùm em. Bánh bia Vũng Thơm từ chối đành sao lời rao chân thật. Từ chối đành sao vị ngọt đất quê mình. Bạc Liêu xưa sở tôi yêu. Yêu tiếng ai đàn là lời câu giọng cổ. Về thăm mảnh đất An Giang. Châu Đốc chia bài 13 tháng.
dân hương mong gia đạo bình an. Về thăm Kiên Giang dòng riêng miệt thứ An Biên, chiều qua Tiên Đông Hòa hòn đến Gò Quao, Cà Mau mến yêu cuối trời U Minh sớm muối, ngọt hiến ranh tàu cho nhớ thương nhiều Cà Mau. Ruộng xanh tốt tươi bao đời nuôi ta khôn lớn, giữa lúa quê mình đó là miền Tây quê tôi. Miền Tây quê hương ai về ai nhớ ai thương, vừa qua Long An chơ đào hương lúa còn dương, Tiền Giang Mỹ Tho Cái Bè Gò Công Tân Phước, rạch miễu xây cầu đường về Bến Tre gần hơn, đường đi Vĩnh Long không còn những chuyến phà xưa, xe ta bon bon trên cầu Mỹ Thuận gió đưa, Trà Vinh Trà Cuốn đón chào mời nhau bánh tét, Sa Đéc sang người yêu dấu tháp mười Tràm Chim. Ghé bến Ninh Kiều qua cầu Cần Thơ, nỗi vui đôi bờ sông Hậu Giang, sông trăng đón chờ nghe lời rao, cô nàng bán bánh ngon mua giùm em, bánh bia Vũng Thơm từ chối đành sao lời rao chân thật, từ chối đành sao vị ngọt đất quê mình. Bạc Liêu xưa sở tôi yêu, yêu tiếng ai đàn lá lời câu giọng cổ, về thăm mảnh đất An Giang Châu Đốc chia bà 23 tháng 4, đi lễ dân hương mong gia đạo bình an. Thăm Kiên Giang dòng riêng miệt thứ An Biên, chiều qua Tiên Đông Hòa hòn đến Gò Quao, Cà Mau
Thời nay trông thật là xinh, như hoa vừa nở ngày xuân đầu mùa. Ôi làn da trắng tựa như mây, lại thêm nụ cười duyên dáng, làm cho lòng anh ngây ngất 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 ngất. Con gái thời nay trông thật xì tin, tung tăng ngoài phố làm bao người nhìn. Nhiều anh cứ muốn làm quen, làm sao được lòng em yêu. Ôi con gái nhà ai cưng ghê. Dáng em tựa như nàng tiên đang về trên phố, thì cho anh đi theo cùng. Anh đây vẫn còn cô đơn, nguyện xin dâng tròn cuộc đời anh. Nếu em chưa chồng, xin em trả lời đi để anh thương. Con gái thời nay trông thật là yêu ghê, yêu em từ phút gặp nhau lần đầu. Vậy là anh đã gặp may, đôi ta là do duyên số. Yêu ai cũng vậy, yêu giùm anh đi. Thời nay trông thật là xinh, như hoa vừa nở ngày xuân đầu mùa. Ôi làn da trắng tựa như mây, lại thêm nụ cười duyên dáng, làm cho lòng anh ngây ngất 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 ngất. Con gái thời nay trông thật xì tin, tung tăng ngoài phố làm bao người nhìn. Nhiều anh cứ muốn làm quen, làm sao được lòng em yêu. Ôi con gái nhà ai cưng ghê. Dáng em tựa như nàng tiên đang về trên phố, thì cho anh đi theo cùng. Anh đây vẫn còn cô đơn, nguyện xin dâng tròn cuộc đời anh. Nếu em chưa chồng, xin em trả lời đi để anh thương. Con gái thời nay trông thật là yêu ghê, yêu em từ phút gặp nhau lần đầu. Vậy là anh đã gặp may, đôi ta là do duyên số. Yêu ai cũng vậy, yêu giùm anh đi. Vậy là anh đã gặp may, đôi ta là do duyên số. Yêu ai cũng vậy, yêu giùm anh đi. Yêu ai cũng vậy, yêu giùm anh đi. Anh cảm ơn em. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly
chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức. Thank you.
vừa đấy chúng em được có cả thứ hai bạn đấy, bà bên đây thứ ba cha mẹ còn trong cùng luôn là cô chị chú bác và còn một là lễ nhập tiên của bác học. Thì buổi lễ kết thúc.
Một lần xe hoa pháo hồng
suốt đời khắc ghi trong lòng. Dăm ngàn thân gái đục trong, một lần sẽ hoa pháo hồng, suốt đời khắc ghi trong.